Phương Trinh Jolie công khai con gái riêng ở đám cưới. Trong lễ thành hôn với Lý Bình, diễn viên Phương Trinh Jolie lần đầu công khai con gái riêng sau 9 năm giấu kín. Ngày 25 tháng 4, Lý Bình và Phương Trinh Jolie chính thức tổ chức hôn lễ hoành tráng sau thời gian dài chuẩn bị. Lễ cưới có sự xuất hiện của hai bên gia đình và đông đảo bạn bè, đồng nghiệp, trong đó có nhiều nghệ sĩ nổi tiếng. Điểm sáng trong buổi lễ chính là sự xuất hiện bất ngờ của bé Mia. Tên thật là Nam Phương, 9 tuổi, con gái riêng của Phương Trinh Jolie. Mia lên sân khấu chúc phúc cho mẹ và bố dượng, khiến Phương Trinh Jolie bật khóc xúc động. Điều này khiến mọi người ngỡ ngàng, bởi trước đây, nữ diễn viên 8X chưa từng thừa nhận là mẹ đơn thân. Được biết, Mia là kết quả của mối tình trước đó của Phương Trinh Jolie. Nữ ca sĩ cũng thừa nhận có con riêng trước khi đến với Lý Bình.